tình hình xung đột ở Ukraine tiếp tục có diễn biến mới đáng chú ý. Truyền thông Nga đưa tin, lực lượng Wagner do Điện Kremlin hậu thuẫn đã kiểm soát 90% địa ngục Bakhmut. Đồng thời đưa ra báo cáo về việc Ukraine triển khai UAV của Mỹ tấn công lãnh thổ nước Nga. Đại tá nghỉ hưu của Mỹ dự báo Ukraine sẽ thất bại trong cuộc phản công sắp tới. Các tin tức quốc tế chính yếu khác, Ngoại trưởng Nga nói Moscow có một chương trình nghị sự đa dạng đối với Venezuela. Tài liệu của Mỹ bị rò rỉ tiết lộ Trung Quốc sắp triển khai UAV do thám siêu thanh. Nền kinh tế Trung Quốc tăng trưởng vượt dự báo trong quý 1 năm 2023. Liên Hợp Quốc cảnh báo 48 triệu người ở Tây và Trung Phi đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng. Đến Bỉ, cùng chìm đắm trong khu rừng hoa chuông xanh đầy mê hoặc. Tất cả sẽ có trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 19 tháng 4 sẽ mở đầu với những cập nhật đáng chú ý về cuộc xung đột Đông Âu. Theo thông tin mới nhất từ truyền thông Nga, nhóm lính đánh thuê Wagner đã nắm quyền kiểm soát khoảng 90% chiến địa Bakhmut, một thành trì mà Ukraine đã dốc sức bảo vệ trong nhiều tháng qua. Hôm 18 tháng 4, Bộ Quốc phòng Vương quốc Anh báo cáo rằng quân đội Moscow đang có những bước tiến ngày càng lớn xung quanh thành phố Bakhmut. Trong khi trước đó, nhóm Wagner tuyên bố kiểm soát Bakhmut, nhưng phía Ukraine đã ngay lập tức phủ nhận. Ngày 18 tháng 4, hãng thông tấn TASS của Nga đưa tin, các chiến binh Wagner gần như kiểm soát hoàn toàn thành phố Bakhmut. Ông Angarin, cố vấn của Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng nói với TASS rằng tập đoàn quân sự tư nhân Wagner đã kiểm soát được 90% Bakhmut. Các bước tiếp của họ đã quá rõ. Hiện chưa thể xác minh thông tin này của TASS. Newsweek đã liên hệ với Bộ Quốc phòng Ukraine về tình hình ở chiến địa miền Đông. Những thông tin về bước tiến ở Bakhmut được đưa ra khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đến thăm một khu vực chiến sự ở tỉnh Kherson. Trong khi đó, Tổng thống Zelensky cũng đến thăm các chiến binh ở thành phố tiền tuyến Avdiivka thuộc tỉnh Donetsk. Qua video phát biểu hàng đêm, nhà lãnh đạo Ukraine đã gửi lời cảm ơn đến quân đội và nhân viên y tế đang làm việc tại Donetsk và Poltava. Tuy nhiên, ông không đề cập đến tình hình Bakhmut. Gần đây, các kênh truyền thông địa phương ở Nga đã cáo buộc Ukraine lần đầu tiên sử dụng máy bay không người lái của Mỹ tấn công vào lãnh thổ Liên bang Nga. Cụ thể, hai trang báo Mass và Short của Nga cho biết máy bay không người lái Switchblade do công ty Aerovironment của Mỹ sản xuất đã từ Ukraine bay vào lãnh thổ Nga. Chiếc UAV này đã bị rơi xuống vùng Belgorod. Theo các hãng tin địa phương, UAV đã rơi xuống khu vực biên giới giữa hai nước và không gây ra bất kỳ thiệt hại nào. Tuy nhiên, hãng tin Mass và Short đều không cung cấp bất kỳ hình ảnh hay video nào từ hiện trường máy bay không người lái rơi xuống. Hiện Bộ Quốc phòng Nga cũng không bình luận về sự việc này. Switchblade là dòng máy bay không người lái tấn công cỡ nhỏ với khả năng bổ nhào và ném bom vào các mục tiêu. Theo trang RT, Mỹ đã cung cấp cho quân đội Kiev khoảng 700 chiếc Switchblade và 1.800 máy bay không người lái khác mang tên Phoenix Ghost. Cho đến nay, Nga đã ghi nhận nhiều vụ tấn công bằng máy bay không người lái vào lãnh thổ của mình. Moscow đã cáo buộc Ukraine đứng sau thực hiện, nhưng Ukraine chưa bao giờ lên tiếng xác nhận hay phủ nhận. Mỹ đã hỗ trợ cho Kiev nhiều loại vũ khí, nhưng nước này vẫn từ chối cung cấp vũ khí tầm xa. Washington cho biết họ lo ngại Ukraine sẽ sử dụng vũ khí tầm xa để tấn công ngược lại vào lãnh thổ Nga. Trong khi đó, ông Douglas Macgregor, một đại tá nghỉ hưu của Mỹ mới đây đã khẳng định rằng Kiev không có đủ nguồn lực để đạt được thắng lợi trong cuộc phản công sắp tới. Ông Macgregor đã đăng tải một video trên kênh YouTube của mình. Trong đó ông nói rằng Nga đang tiến dần đến một chiến thắng trước Ukraine trên chiến trường và vụ rò rỉ các tài liệu mật của Lầu Năm Góc gần đây sẽ không thể giúp thay đổi kết quả này. Theo vị đại tá nghỉ hưu, bản thân người Ukraine nhận thức được sự thật phũ phàng này. Họ đang ở một vị thế rất tồi tệ. Họ không có nguồn lực đủ để tạo ra sự khác biệt vào thời điểm này. Họ đang lùi vào thế phòng thủ trước Nga. Bên sẽ mở cuộc tấn công lớn vào tháng 5 hoặc tháng 6. Bình luận được ông Macgregor đưa ra sau khi Newsweek dẫn một tài liệu bị rò rỉ của Mỹ cho biết Ukraine đã lên kế hoạch cho cuộc phản công mùa xuân vào ngày 30 tháng 4, với 9 lữ đoàn được phương Tây huấn luyện và trang bị. Các quan chức Ukraine gần đây cho biết cuộc phản công của họ phụ thuộc vào quá trình phương Tây chuyển giao xe tăng và các loại vũ khí hạng nặng khác tới nước này. Trong bài phát biểu hồi đầu tuần, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cho biết cuộc phản công sẽ diễn ra trong tương lai gần.
Ông đồng thời bác bỏ những bình luận cho rằng Kiev đang chịu áp lực từ phương Tây về thời gian biểu thực hiện cuộc phản công. Vừa qua, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã bất ngờ cho biết Seoul có thể hỗ trợ thêm cho Ukraine ngoài viện trợ nhân đạo và kinh tế nếu như khu vực dân sự của Ukraine bị tấn công quy mô lớn. Theo Reuters, điều này là dấu hiệu cho thấy Hàn Quốc sẽ thay đổi lập trường đối với việc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Trong buổi phỏng vấn với Reuters, ông Yoon cho biết chính phủ Hàn Quốc đang tìm cách hỗ trợ và tái thiết Ukraine, giống như những gì mà Hàn Quốc đã nhận được trong chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Vị Tổng thống nói rằng nếu có một sự kiện mà cộng đồng quốc tế không thể tha thứ, chẳng hạn các vụ tấn công quy mô lớn nhắm vào thường dân, thảm sát hoặc vi phạm luật trong chiến tranh, thì chúng tôi sẽ không chỉ viện trợ nhân đạo hay tài chính. Đây là lần đầu tiên Seoul nhắc đến khả năng sẵn sàng cung cấp vũ khí cho Ukraine. Hàn Quốc là đồng minh quan trọng của Mỹ trong nhiều thập kỷ và là nhà sản xuất đạn pháo lớn nhất trên thế giới. Tuy nhiên, quốc gia châu Á vẫn từ chối cung cấp vũ khí cho Ukraine do nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc làm ăn tại Nga, cũng như sức ảnh hưởng của Moscow đối với Triều Tiên. Ông Yoon nói thêm, tôi nghĩ sẽ không có giới hạn hỗ trợ nào cho một quốc gia đang đối mặt với xung đột quân sự. Tuy nhiên, cân nhắc đến mối quan hệ của Hàn Quốc với các bên tham chiến, cùng với diễn biến chiến trường, chúng tôi sẽ thực hiện các biện pháp phù hợp nhất. Vào tuần tới, nhà lãnh đạo Hàn Quốc sẽ đến Washington và tham dự một hội nghị cấp cao cùng Tổng thống Mỹ Joe Biden để kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ đồng minh giữa hai nước. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác trên thế giới. Hôm 18 tháng 4, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo Venezuela và Nga sẽ mở rộng các thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực năng lượng, đầu tư, thương mại và tài chính. Sau buổi họp với người đồng cấp Venezuela Ivanjin, ông Lavrov nói rằng chúng tôi có một chương trình nghị sự đa dạng với Venezuela. Sự hợp tác giữa hai nước sẽ góp phần củng cố nền tảng cho một quốc gia độc lập, không phụ thuộc vào mong muốn bất chợt hay sự tống tiền từ các đối tác phương Tây. Ông Lavrov đang có chuyến công du đến các nước Mỹ Latin. Nhà ngoại giao hàng đầu nước Nga đã hội đàm với Tổng thống Lula của Brazil. Ông sẽ đến thăm Cuba trong ngày 19 tháng 4. Venezuela vốn là đồng minh thân thiết của Nga khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro đã lên tiếng ủng hộ ông Putin. Trong khi Mỹ trừng phạt chính phủ của ông Maduro, thì Moscow lại hỗ trợ nhà lãnh đạo Venezuela vượt qua các cuộc khủng hoảng chính trị. Thưa quý vị, Tổng thống Cộng hòa Gabon Ali Bongo Ondimba đã đáp chuyến bay xuống Bắc Kinh trong ngày 18 tháng 4, bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc kéo dài 4 ngày, theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Tổng thống Ali Bongo của Gabon là nguyên thủ châu Phi đầu tiên mà ông Tập Cận Bình tiếp đón sau khi ông tái đắc cử Chủ tịch Trung Quốc. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ tổ chức lễ đón tiếp và tiệc chiêu đãi Tổng thống Ali Bongo. Hai nhà lãnh đạo cũng sẽ có các cuộc hội đàm và cùng dự lễ ký kết các văn kiện hợp tác. Ngoài Chủ tịch Tập Cận Bình, các quan chức cấp cao khác của chính phủ Trung Quốc, gồm Thủ tướng Lý Cường và Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Triệu Lạc Tế sẽ lần lượt gặp Tổng thống Gabon. Trong khi đó, tờ Washington Post vào cùng ngày đã trích dẫn một đoạn tài liệu bị rò rỉ gần đây cho thấy Trung Quốc sẽ sớm triển khai máy bay không người lái do thám tầm cao với tốc độ siêu thanh. Theo tài liệu bị rò rỉ, các hình ảnh vệ tinh được chụp vào ngày 9 tháng 8 năm 2022 cho thấy rằng hai UAV trinh sát chạy bằng tên lửa WJ-8 xuất hiện tại căn cứ không quân ở miền đông Trung Quốc, cách thành phố Thượng Hải 560 km. Tuần trước, FBI đã bắt giữ Jack Douglas Teixeira, 21 tuổi, là thành viên của lực lượng vệ binh quốc gia thuộc Không quân Hoa Kỳ. FBI nghi ngờ người này làm rò rỉ các tài liệu của Lầu Năm Góc, mà trong đó thông tin về các đồng minh khác của Mỹ. Vụ rò rỉ bùng lên từ đầu tháng 4, khiến Washington lo ngại về các thiệt hại có thể xảy ra. Trang RT dẫn các số liệu chính thức cho thấy nền kinh tế Trung Quốc đã chứng kiến mức tăng trưởng cao hơn dự kiến là 4,5% trong quý đầu tiên của năm 2023. Sau 3 năm phong tỏa nghiêm ngặt vì đại dịch COVID-19, người tiêu dùng ở Trung Quốc đã chi tiêu nhiều hơn, đồng thời hoạt động xuất khẩu, đầu tư cơ sở hạ tầng và giá bất động sản tăng trở lại đã thúc đẩy sự phục hồi kinh tế của quốc gia tỷ dân này. Các nhà phân tích cho rằng Trung Quốc đã tăng trưởng vượt mức mong đợi. Trong tháng 3, doanh số bán lẻ ở Trung Quốc tăng 10,6% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây cũng là mức tăng hàng tháng mạnh nhất kể từ tháng 6 năm 2022. Doanh số bán lẻ từ tháng 1 đến tháng 3 năm nay chủ yếu tăng là nhờ sự phục hồi của ngành dịch vụ ăn uống. Trong khi đó, lĩnh vực đầu tư tư nhân không tăng.
Tỷ lệ thanh niên thất nghiệp đã tăng lên mức cao thứ 2 trong lịch sử. Cùng với đó, tỷ lệ thất nghiệp ở thành thị cũng tăng cao. Tuy nhiên, sản xuất công nghiệp lại tăng trưởng với mức ổn định là 3,9%. Sự gia tăng này là nhờ tăng nhu cầu trong lĩnh vực xây dựng. Dữ liệu GDP khả quan cho thấy Bắc Kinh đã đi đúng hướng để đạt được mục tiêu tăng trưởng 5% trong năm 2023 và thậm chí là có thể vượt qua mức dự báo. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Trung Quốc và Ấn Độ sẽ chiếm một nửa tăng trưởng kinh tế toàn cầu trong năm 2023. Các tin tức nổi bật ở khu vực châu Mỹ. Mới đây, Bộ Môi trường Chile thông báo một ủy ban gồm các bộ trưởng chính phủ đã phê chuẩn việc mở rộng dự án khai thác mỏ đồng Los Bronces trị giá 3 tỷ đô la Mỹ. Động thái này nhanh chóng làm dấy lên làn sóng phản đối mạnh mẽ của các nhà hoạt động môi trường và các nhóm dân sự khác. Trong một tuyên bố, Bộ trưởng Môi trường Chile cho biết, việc phê duyệt mở rộng mỏ đồng Los Bronces trên dãy núi Andes được thông qua dựa trên các điều kiện bảo vệ môi trường khắt khe do công ty thực hiện dự án Anglo-American đề xuất. Theo Anglo-American, kế hoạch mở rộng nhằm mục tiêu duy trì mức sản xuất và kéo dài tuổi thọ của mỏ Los Bronces đến năm 2036. Tuy nhiên, sau thông báo của Bộ Môi trường Chile, một cuộc biểu tình đã nổ ra bên ngoài trụ sở của cơ quan này. Một người biểu tình tên Victoria Uranga Hopbo nói, đó không chỉ là một quyết định chính trị tồi tệ, đi ngược với nỗ lực bảo vệ hệ sinh thái và sự sống, mà còn ảnh hưởng khủng khiếp đến tất cả các người dân sống xung quanh mỏ. Các nhóm hoạt động môi trường cho biết, dự án khai thác mỏ đồng Los Bronces sẽ gây ra những tác động lâu dài đối với sông băng và nguồn cung cấp nước trong khu vực. Năm ngoái, Anglo-American thông báo họ sẽ thực hiện các biện pháp khử muối cho các hoạt động khai thác mỏ Los Bronces sau khi vấp phải làn sóng chỉ trích về môi trường. Chile là nhà sản xuất đồng hàng đầu thế giới. Los Bronces là một mỏ đồng lớn với công suất sản xuất hơn 300.000 tấn mỗi năm. Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva mới đây cho biết mạng xã hội và các nền tảng kỹ thuật số khác đã làm gia tăng các cuộc tấn công vũ trang nhằm vào trường học ở nước này trong thời gian gần đây. Tổng thống Lula hôm 18 tháng 4 đã triệu tập một cuộc họp tại thủ đô Brasilia với các quan chức, các ban ngành chức năng có liên quan để thảo luận về làn sóng tấn công trường học đang gieo rắc nỗi sợ hãi trên khắp đất nước. Trong cuộc họp, nhà lãnh đạo nói, các công ty phát triển nền tảng kỹ thuật số đang thu lợi bất chính từ việc kích động và phổ biến bạo lực. Họ trở nên ngày càng giàu có hơn. Trong 3 tuần qua, 5 người đã thiệt mạng trong 2 vụ tấn công nhằm vào trường học ở Brazil, trong đó vụ việc xảy ra ở thành phố phía nam Blumenau, khiến cả quốc gia Nam Mỹ chấn động. Một người đàn ông 25 tuổi đã đột nhập vào một trường mẫu giáo với chiếc rìu trong tay. 4 đứa trẻ đã thiệt mạng và 4 đứa trẻ khác bị thương trong vụ việc này. Để đối phó với tình trạng gia tăng bạo lực học đường, một số trường học đã đề nghị triển khai một lực lượng an ninh chuyên phụ trách đảm bảo an toàn cho học sinh. Theo số liệu của Bộ Tư pháp Brazil, nước này ghi nhận 22 vụ tấn công trường học vào năm 2022 và 4 vụ kể từ đầu năm đến nay. Liên Hợp Quốc mới đây cảnh báo 48 triệu người ở Tây và Trung Phi sẽ phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng trong những tháng tới. Đánh giá được đưa ra sau cuộc họp của các quan chức nhân đạo Liên Hợp Quốc hôm 18 tháng 4. Theo Liên Hợp Quốc, các khu vực Tây và Trung Phi đã hứng chịu những rủi ro do nhiệt độ ngày càng tăng cao và lượng mưa thất thường. Cuộc xung đột ở Ukraine cũng góp phần gây ra tình trạng thiếu lương thực và phân bón ở một trong những khu vực nghèo nhất thế giới này. Theo phân tích do Chương trình Lương thực Thế giới, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc, Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc cùng Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc đưa ra, số người không được tiếp cận thường xuyên với thực phẩm an toàn và bổ dưỡng ở Tây và Trung Phi sẽ đạt 48 triệu người trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 8. Trong số đó, 45.000 người ở các quốc gia thuộc khu vực Sahel bán khô cằn phía nam sa mạc Sahara sẽ trải qua nạn đói thảm khốc. Theo cố vấn cấp cao của Chương trình Lương thực Liên Hợp Quốc, Alexandre Lecourriat, thực trạng này một phần là do các cuộc giao tranh giữa các tay súng Hồi giáo và lực lượng chống cực đoan đã chặt đứt các tuyến cung cấp lương thực đến một số khu vực ở Sahel, đặc biệt là những điểm nóng xung đột quanh Hồ Trác và ở Cộng hòa Trung Phi. Cũng theo phân tích, tình trạng thiếu lương thực đồng nghĩa với việc khoảng 16,5 triệu trẻ dưới 5 tuổi ở Tây và Trung Phi sẽ bị suy dinh dưỡng cấp tính trong năm nay. Chuyển qua các tin tức về văn hóa. Thưa quý vị, vừa qua hàng chục nghìn người đã có cơ hội leo lên một trong những con tàu lâu đời nhất thế giới tại một lễ hội ở thành phố Galveston, bang Texas, Mỹ. Được đóng tại Aberdeen, Scotland vào năm 1877,
Elisa là một trong những con tàu thu hút nhiều sự chú ý trong lễ hội Township Galveston. Ông Will Wright, giám đốc sáng tạo của Hiệp hội Lịch sử Galveston, cũng là người sở hữu con tàu Elisa cho biết, chúng tôi có tài liệu về việc Elisa từng 2 lần đến cảng của thành phố Galveston vào cuối thập kỷ 19 để vận chuyển hàng hóa. Đây là một con tàu chuyên chở hàng và chúng tôi gọi nó là chiếc Ford F-150 của thời đại. Xe bán tải Ford F-150 được biết đến là mẫu xe mang tính biểu tượng của nước Mỹ. Người tham gia lễ hội Township Galveston năm nay cũng sẽ có dịp tham quan một số con tàu buồm lớn nổi tiếng khác như soái hạm Now Trinidad do Tây Ban Nha chế tạo vào thế kỷ 16 hay Ernestina Morrissey được đóng vào năm 1894 ở Massachusetts, Mỹ. Vào giữa tháng 4 hàng năm, khi tiết trời trở nên ấm áp, người dân Bỉ lại đổ về khu rừng xanh lam Halley, nằm cách thủ đô Bruxelles khoảng 30 phút về phía nam để ngắm triệu đóa hoa chuông xanh khoe sắc. Đến đây, du khách có thể đi dọc các con đường mòn dài hàng cây số xuyên qua khu rừng, chiêm ngưỡng cảnh tượng đầy mê hoặc với những bông hoa sắc xanh lam bên dưới, đối lập với mảng màu xanh lá của tán cây rẻ gai ở phía trên. Một đầu bếp bánh ngọt tên Johann Engel đã vượt qua chặng đường dài 120 km từ Rousselers để đến rừng Halley. Ông chia sẻ, ở đây có một lượng lớn hoa chuông xanh, chúng xuất hiện khắp mọi nơi. Trên hết, đây là một ngày đẹp trời. Tôi thật sự thích khoảnh khắc này. Hoa chuông xanh thường nở chỉ trong khoảng thời gian ngắn từ 7 đến 10 ngày, vào nhiều thời điểm khác nhau trong năm, tùy thuộc vào điều kiện thời tiết và lượng ánh sáng mặt trời mà chúng nhận được. Tuy nhiên, thời điểm đẹp nhất để ngắm hoa chuông xanh là nửa cuối tháng 4. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.